Sweden. Official name, Kingdom of Sweden. Form of government, constitutional monarchy. Capital, Stockholm. Area, 173,860 square miles, 450,295 square kilometers. Population, 10,040,995. Official language, Swedish. Money, Swedish krona. Geography. Sweden is in the geographical region known as Scandinavia in Northern Europe. Lush, large forests cover half of the country and over 100,000 lakes dot the landscape. The lakes, and over 24,000 islands are all open to the public through Sweden's tradition of right to public access. Sweden is 977 miles 1,572 kilometers long and is bordered by Norway on the west and Finland to the east. 3 stretches of water separate Sweden from Denmark: the Skagerrak, the Kattegat, and the Øresund Straits. Sweden's Arctic north has been called the land of the midnight sun, because during the summer months the sun never sets. Even in the capital of Stockholm in the south, the summer nights last only 4 hours and the sky doesn't deepen beyond twilight. But winter lasts until May and the nights are long and the days are short. In the fall and spring, there are spectacular light shows in northern Sweden known as the Aurora Borealis, or Northern Lights. The dazzling green or red lights, which fill the late-night sky, are caused by collisions of tiny particles high in the Earth's atmosphere. People and culture. Sweden is one of the least populated countries in Europe, with a population of less than 10 million people. Most people used to live in the countryside, but as the country became industrialized in the 1900s, many moved to the cities of Malmö, Göteborg, and Stockholm. During the 1930s, Sweden developed a welfare system, known as the Swedish model. Under their system, all Swedes have access to publicly financed health care, health for the unemployed, child care, schools, elder care, and at least 5 weeks of paid vacation per year. Nature. Ancient forests, broadleaf woodlands, mountains, and wetlands provide rich habitats for many endangered animals and birds. Swedes love the countryside, and Sweden was the first country in Europe to create national parks. Today, there are 29 national parks and many nature reserves and wildlife sanctuaries. Sweden is the center of an effort to save the critically endangered Arctic fox, which is on the brink of extinction with fewer than 200 left in Europe. During the winter months, their fur turns from brown to white to match the snowy landscape. The northern forests are home to brown bears and wolverines, which are related to badgers and otters, not wolves. Carl von Linné, known as Carolus Linnaeus, was a well-known Swedish botanist born in the 1700s. Linnaeus invented the method for naming plants and animals which is used today. Every living thing has a Latin name that is divided into 2 parts. The first part gives its group or genus, and the second part of the name gives its kind or species. Government and economy. The monarch is the head of the state in Sweden. King Carl XVI Gustaf has largely ceremonial duties, and the government is run by elected officials. There are 349 members in the Riksdag, or Swedish Parliament. Members of Parliament vote for a Prime Minister, who then appoints members of the cabinet. Sweden is a member of the European Union, but does not use the euro as currency. They have kept their own currency, the Swedish krona, as a way to keep their identity. Sweden prides itself on being a neutral country. Since the mid-1800s and during the 2 world wars, Sweden remained neutral, not fighting for one side or the other. History. People first came to Sweden about 10,000 years ago. For thousands of years, they were hunters and gatherers, and in the 1st centuries AD they traded goods with the Roman Empire. The name Sweden comes from the warlike Svea tribe that became powerful around 500 AD. Swedes call their land Sverige, which means land of the Svea. The Svea began to make raids along the coasts of northern Europe and became known as Vikings, which means pirate in an Old Norse language. Some Swedish Vikings often stole from the people they raided and settled in their lands.
Others became rich by trading goods and slaves. Sweden elected kings until 1544, when the parliament changed the rules. The crown was then passed on to the king's descendants. Sweden elected kings until 1544, when the parliament changed the rules. The crown was then passed on to the king's descendants. King Gustav IV was forced to give up his throne when he and his allies lost Finland to Napoleon's allies in 1809. During its history, Sweden ruled both Finland and Norway. Thụy Điển tên chính thức Vương quốc Thụy Điển, hình thức chính phủ quân chủ lập hiến, vốn Stockholm, khu vực 173.860 dặm vuông, 450.295 km vuông, dân số 10.040.995, ngôn ngữ chính thức tiếng Thụy Điển, tiền, krona Thụy Điển, môn địa lý. Thụy Điển nằm trong khu vực địa lý được gọi là Scandinavia ở Bắc Âu. Những khu rừng rộng lớn tươi tốt bao phủ một nửa đất nước và hơn 100.000 hồ nằm rải rác quanh cảnh quan, các hồ và hơn 24.000 hòn đảo. Tất cả đều mở cửa cho công chúng thông qua truyền thống của Thụy Điển về quyền tiếp cận công cộng. Thụy Điển là 977 dặm, 1.572 km dài và được bao bọc bởi Na Uy về phía Tây và Phần Lan về phía Đông. Ba dải nước cách Thụy Điển khỏi Đan Mạch, Skagerrak, Kattegat và eo biển Øresund, phía bắc bắc cực của Thụy Điển được gọi là vùng đất của mặt trời lúc nửa đêm, bởi vì trong những tháng mùa hè, mặt trời không bao giờ lặn. Ngay cả ở thủ đô Stockholm ở phía nam, đêm mùa hè chỉ kéo dài 4 giờ và bầu trời không sâu quá chạng vạng, nhưng mùa đông kéo dài đến tháng 5, đêm dài ngày ngắn. Vào mùa thu và mùa xuân, có những màn trình diễn ánh sáng ngoạn mục ở miền Bắc Thụy Điển được gọi là Aurora Borealis, hay đèn phía Bắc. Những ánh sáng màu xanh lá cây hoặc đỏ chói lấp đầy bầu trời đêm khuya là do va chạm của các hạt cực nhỏ trong bầu khí quyển trái đất, con người và văn hóa. Thụy Điển là một trong những quốc gia ít dân nhất ở châu Âu, với dân số dưới 10 triệu người. Hầu hết mọi người từng sống ở nông thôn, nhưng khi đất nước trở nên công nghiệp hóa vào những năm 1900, nhiều người đã chuyển đến các thành phố Malmö, Göteborg và Stockholm. Trong những năm 1930, Thụy Điển đã phát triển hệ thống phúc lợi, được gọi là mô hình Thụy Điển theo hệ thống của họ. Tất cả người Thụy Điển đều được tiếp cận với dịch vụ chăm sóc sức khỏe được tài trợ công, trợ giúp người thất nghiệp, chăm sóc trẻ em, trường học, chăm sóc người già và ít nhất 5 tuần nghỉ có lương mỗi năm. Thiên nhiên, rừng cổ thụ, rừng cây thông rộng, núi và đất ngập nước cung cấp môi trường sống phong phú cho nhiều loài động vật và chim có nguy cơ tuyệt chủng. Người Thụy Điển yêu nông thôn và Thụy Điển là quốc gia đầu tiên ở châu Âu tạo ra các công viên quốc gia. Ngày nay, có 29 công viên quốc gia và nhiều khu bảo tồn thiên nhiên. Khu bảo tồn động vật hoang dã Thụy Điển là trung tâm của nỗ lực cứu loài cáo Bắc cực cực kỳ nguy cấp, loài đang trên bờ vực tuyệt chủng với số lượng ít hơn 200 con ở châu Âu. Trong những tháng mùa đông, bộ lông của chúng chuyển từ nâu sang trắng để phù hợp với cảnh tuyết. Các khu rừng phía Bắc là nơi sinh sống của gấu nâu và sói, chúng có liên quan đến lửng và rái cá. Không phải chó sói, các con lim, được biết đến với cái tên Carolus Linnaeus, là một nhà thực vật học nổi tiếng người Thụy Điển, sinh vào những năm 1700. Linnaeus đã phát minh ra phương pháp đặt tên thực vật và động vật được sử dụng ngày nay. Mọi sinh vật đều có tên Latin được chia thành hai phần, phần đầu tiên cho biết nhóm hoặc chi của nó, và phần thứ hai của tên cho loại hoặc loài của nó. Chính phủ và kinh tế. Quốc vương là nguyên thủ quốc gia ở Thụy Điển. Vua các 16 Gustav chủ yếu có các nhiệm vụ nghi lễ và chính phủ được điều hành bởi các quan chức dân cử. Có 349 thành viên trong Riksdag hoặc Quốc hội Thụy Điển. Các thành viên của Quốc hội bỏ phiếu cho một thủ tướng, người sau đó chỉ định các thành viên của nội các. Thụy Điển là một thành viên của Liên minh châu Âu, nhưng không sử dụng đồng euro làm tiền tệ. Họ đã giữ đơn vị tiền tệ của riêng mình, đồng krona Thụy Điển, như một cách để giữ danh tính của họ. Thụy Điển tự hào là một quốc gia trung lập kể từ giữa những năm 1800 và trong hai cuộc thế chiến.
Thụy Điển vẫn trung lập, không chiến đấu cho phe này hay phe kia. Lịch sử con người đến Thụy Điển lần đầu tiên khoảng 10.000 năm trước trong hàng nghìn năm. Họ là những người săn bắn và hái lượm, và trong những thế kỷ đầu tiên sau công nguyên, họ đã trao đổi hàng hóa với đế chế La Mã. Tên gọi Thụy Điển bắt nguồn từ bộ tộc Va hiếu chiến, trở nên hùng mạnh vào khoảng năm 500 sau công nguyên. Người Thụy Điển gọi vùng đất của họ là Severik, có nghĩa là vùng đất của người Va. Người Va bắt đầu thực hiện các cuộc đột kích dọc theo bờ biển Bắc Âu và được biết đến với cái tên Viking, có nghĩa là cướp biển. Trong một ngôn ngữ Bắc Âu cổ, một số người Viking Thụy Điển thường ăn trộm của những người họ đột kích và định cư trên vùng đất của họ. Những người khác trở nên giàu có nhờ buôn bán hàng hóa và nô lệ. Thụy Điển bầu ra các vị vua cho đến năm 1544, khi quốc hội thay đổi các quy tắc. Vương miện sau đó được truyền lại cho con cháu của nhà vua. Vua Gustave IV buộc phải từ bỏ ngai vàng khi ông và các đồng minh để mất Phần Lan vào tay đồng minh của Napoleon vào năm 1809. Vương miện sau đó được truyền lại cho con cháu của nhà vua. Vua Gustave IV buộc phải từ bỏ ngai vàng khi ông và các đồng minh để mất Phần Lan vào tay đồng minh của Napoleon vào năm 1809. Trong lịch sử của mình, Thụy Điển đã cai trị cả Phần Lan và Na Uy.